Xin chào các bạn, mình là Vân Anh. Chúc các bạn có một ngày tốt lành. Hôm nay mình sẽ hữu duyên xem chỉ tay cho một bạn trong video. Các bạn hãy ấn vào like, share, subscribe và chuông thông báo để theo dõi ủng hộ kênh và những bạn được hữu duyên nhé. Bạn nào hữu duyên muốn xem chỉ tay, vui lòng kết bạn Zalo mình để ở dưới phần mô tả, hữu duyên hoàn toàn miễn phí. Các bạn cũng hiểu rằng số mệnh nằm trong lòng bàn tay của bạn. Vậy trong lòng bàn tay của bạn có gì? Đó chính là đường chỉ tay. Hy vọng sau khi xem chỉ tay, các bạn sẽ tích cực hướng bản thân mình đến điều thiện lành, vì tâm sinh tướng các bạn nhé. Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay hữu duyên cho các bạn. Thì hôm nay tiếp tục cái series luận chỉ tay thì mình sẽ mang đến các bạn tay của một chị nữ nick ở trên Zalo là Kim Chi. Thì chị này cũng biết mình từ bên YouTube qua và có nhờ hữu duyên. Thì đầu tiên là xét về tướng tay thì chị có cái lòng bàn tay mở rộng ra từ gốc tay, hình tròn, dày thịt, thể hiện chị là người cầu toàn, thông minh và giàu tính kiên trì. Tay của chị này, đấy, rất là đẹp nhé. Này, gốc tay rất là to này. Đó. Chị có thể đạt được nhiều thành công trong cuộc sống và tận dụng nhiều khoảng thời gian mà nó không để lãng phí. Chị thích có nhiều bạn bè ha, tay chị dày thịt này, chị thích có nhiều bạn bè, thích gặp gỡ, giao lưu. Ngón cái dài đủ tiêu chuẩn. Đó. Cho thấy chị có trí tuệ, suy nghĩ sâu sắc, chín chắn, làm việc cẩn trọng. Có khát vọng trở thành lãnh đạo, có lòng tự tôn, tính tình thì phóng khoáng, cởi mở. Nhược điểm là đầu ngón cái nhọn mảnh, chỗ này nè. Đây này. Đó. Thì dễ bị người khác chi phối và thiếu tự chủ. Ở đây là giống như là dễ bị, ví dụ như mình đã quyết định một việc gì nhưng mà dễ bị người ngoài người ta nói vô làm thay đổi cái quyết định của mình ấy nha. Ngón trỏ dài hơn ngón áp út. Đó. Là người không cam chịu thất bại, không đầu hàng khó khăn, chiếm được lòng tin của mọi người và có tài chỉ huy. Đốt thứ nhất của ngón giữa ngắn. Đây. Thì chị có tư tưởng lạc quan, phóng khoáng, có khí phách. Ngón út đạt đủ tiêu chuẩn. Đốt một dài thì chủ chị có tài ăn nói, thích nghiên cứu, phản ứng nhanh nhạy và xã giao tốt. Tiếp tục mình xét chi tiết về những cái đường chỉ tay của chị ấy. Thì về sức khỏe, ở đây ha, để mình chuyển sang cái hình này. Đây. Đó. Thì chị có cái đường chỉ rõ nét, đường sinh nạo, ôm gò kim tinh vòng sát vào cổ tay. Đó. Thì thể hiện chị có cái sức khỏe, thể chất tốt và có cái số trường thọ. Đó. Những người nào mà có cái đường sinh đạo này, ôm sát vào cái gò kim tinh này, ôm sát vào cái cổ tay luôn này ha, là những cái người có sức khỏe khá là tốt và người ta có cái số sống trường thọ nha. Đó. Tuy nhiên đoạn đầu đường sinh đạo kết hợp với đường chi đạo tạo thành chữ A ngược. Đây em nhé. Đây. Đó đây. Đó. Đây là hiện tượng của cái vấn đề mà về bệnh dạ dày mãn tính á. Tức là sao? Tức là có cái bệnh dạ dày trong người nó không có nặng nha, nhưng mà nó ở trong cơ thể mình á, nó cũng không có dứt được. Đôi khi thì mình ăn uống không điều độ thì nó phát ra thì cũng sẽ làm mình khó chịu nha. Bên tay trái thì xuất hiện ký hiệu hình thoi. Đây.
Bên mé tay trái đây xuất hiện ký hiệu hình thoi này. Thì chủ chị có dấu hiệu về bệnh huyết áp nữa nha. Đường định mệnh và đường chí đạo giao nhau thành hai hình tam giác. Đây. Đây, chắc ở tấm này là sẽ không thấy rõ ha. Thường bình luận thì bạn nào hay theo dõi mình clip mình thì biết rồi đó ha. Mình luận rất là kỹ về tất cả các đường nét ở trên chỉ tay ha. Đây. Đây chính là dấu hiệu của các bệnh liên quan về mắt nha. Đây nè. Do áp lực công việc mệt mỏi mà thành nha. Đây người ta gọi là bệnh đau mắt giả. Nghĩa là ở trong cái mật mã về bệnh tật đấy ha. Thì người ta gọi ký hiệu này là ký hiệu có liên quan đến về các bệnh đau mắt giả. Giống như là khi mà chúng ta ở cái trường hợp mệt mỏi quá độ ấy, làm việc quá độ đó ha, thì nó sẽ tạo ra cái những cái hình giống như vậy nha. Đó. Ngay gò mộc tinh thì có vân chữ điền. Đây. Đây. Mình đã so rất là kỹ vấn đề bệnh tật cho chị này nha. Đó. Vân chữ điền đó. Thì nếu mà ai có theo dõi cái clip trước của mình thì cũng biết đó ha. Vân chữ điền này nó là về lộc đất đai, nhà cửa được thừa hưởng. Nhưng kèm theo đó cũng là dấu hiệu của bệnh liên quan đến gan mật nha. Gò nguyệt xuất hiện các ký hiệu hình thoi. Đây. Để cho cái hình này thì nó sẽ dễ hơn này. Đây. Bên này gò nguyệt của chị này có xuất hiện các ký hiệu hình thoi này. Đó. Bạn thấy không? Đó. Bên trên này nó còn có cái đường đây. Hình hoa văn ha, đóng ngay cái khu vực này là liên quan đến hệ hô hấp ha nha. Đó, gò nguyệt hệ đây. Bên cái chỗ gò nguyệt này này, đó là nó liên quan đến hệ hô hấp phổi này. Cái này cũng là bên chỗ hệ hô hấp phổi này. Thì cái này nói cho chúng ta biết rằng chị này có tiềm ẩn về cái bệnh mà liên quan đến đường hô hấp phổi ha, và có dấu hiệu bị viêm lâu ngày không hỏi ha. Dễ là gặp thời tiết lạnh là dễ bị rất là bị cảm nè. Cái đường hô hấp yếu nè. Ở đây thì chị có chú ý thêm giúp em về bệnh thận nữa nha. Đó. Tại nó nóng ngay khu vực này là thận này. Ở ra bên cái gò nguyệt này chút xíu là về bên chức năng phổi này, hô hấp này ha. Mà nó kết hợp thêm có cái dấu hiệu này, bị viêm này, viêm lâu ngày không hỏi này. Đó. Xuất hiện hai hình tam giác ở trên đường sinh đạo đây. Ở đây thì chị chụp khá mờ nên mình chỉ thấy có đây. Đây này, không phải nha. Mình vẽ lại. Đây. Đây. Đó. Bết nhất là phải dao kéo phẫu thuật đụng chạm cơ thể 2 lần đó. Bạn nào ở trên tay có những cái hình tam giác này thì lưu ý nha. Tam giác càng to thì cái đó là tiểu phẫu. Còn tam giác càng nhỏ thì nó sẽ là đụng chạm dao kéo nặng hơn về thân thể nha. Các nạn và những cái trở ngại mà chị phải trải qua ở trong đời này. Trước 10 tuổi thì hay bị các bệnh liên quan đến đường hô hấp. Thì nãy mình có nói rồi ha, tại vì chị này là cái phổi của chị bị chức năng phổi bị suy giảm nên rất là dễ bị nhiễm các bệnh về đường hô hấp. Và có 3 cái nạn vào các năm là 6, 8 và 10. Tiếp đó là cái nạn mà năm 19 tuổi, 26, 31, nạn 31 này nặng này ha.
19, 31 nặng à. Ảnh hưởng đến cả công việc này. 41 đến 48 dễ xảy ra chuyện buồn trong gia đạo này. Đó nha. Ở đây ngón trỏ đây, bạn này về trong cái gia đạo của bạn ấy, trong gia đạo của chị ấy đây. Đấy. Ở đây thì các bạn cũng có thể tự xem trên tay cho mình được nha. Ngón trỏ nghiêng về ngón giữa này ha, ngón trỏ thì nó nghiêng về ngón giữa này, thì thể hiện chị nhận được cái sự yêu thương và quan tâm từ gia đình ruột thịt. Ngón giữa và ngón áp út hướng kề vào nhau thì thể hiện là chị và cái người bạn đời của chị ấy yêu thương, quan tâm đến nhau, và trong mọi hoàn cảnh thì luôn sát cánh cùng nhau. Đốt thứ ba ngón áp út đây, không biết rồi hạ, đây của chị này có xu hướng rất là phình to. Đó. Thì thể hiện cái người bạn đời của chị khá là gia trưởng nha. Chị này lép vế hoàn toàn so với cái người bạn đời của chị ấy nha. Và trong gia đình thì người bạn đời của chị có xu hướng làm chủ, và chị này phải nhịn nha. Có xu hướng là nhịn chồng này. Đó. Do cái ngón cái và cái ngón trỏ của chị này cũng to trội ấy. Đây, cái gò hỏa tinh của chị ấy cũng cao này, thì chủ chị ấy cũng khá là nóng tính đấy ha. Mà chồng của chị có cái tính như vậy thì bắt buộc là chị phải cố gắng chị nhịn thì gia đình nó mới êm ấm được nha. Đó. Tuy vậy thì phải nhịn thôi, nhưng mà mình lại có cái số nhờ chồng nha. Cái tay này có số nhờ chồng này. Ngón út thẳng cũng hướng về ngón giữa, cung tử tức đầy ha. Đây. Đó. Thì thể hiện tình cảm mẹ con nó khăng khít, nhưng ngón này nó lại cao mà đạt đủ tiêu chuẩn nữa ha. Đến cái đốt đầu tiên của cái ngón áp út này thì thể hiện là con cái của mình là về cái sức khỏe nó không có tốt, và cái tính của con nó cũng hơi ngang bướng, thì mình cần phải uốn nắn nhẹ nhàng hơn là mạnh mẽ nha. Và ở đây chị có một cái đường gọi là đường phóng túng. Bạn nào xem nhiều clip của mình rồi cũng biết ha. Chị này có một cái đường gọi là đường phóng túng này. Đường phóng túng xuất hiện khi mà mình có sự rất là áp lực về nhiều áp lực về cuộc sống nha. Có xu hướng này. Cái hình này thì các bạn nhìn không có rõ nha. Đây. Đấy, đây này. Đấy. Nó có xu hướng là nó đâm từ trong đây. Đấy. Nó tạo thành những cái đảo đây. Đó. Đây chính là cái đường phóng túng của chị. Khi mà một cái đường phóng túng xuất hiện thì nó sẽ có 3 ý nghĩa. Một là bản thân của mình gặp những cái áp lực ở trong cái cuộc sống. Cái thứ hai là cái cuộc sống của mình nó thiếu đi cái sự mà quy luật ha. Đam mê một điều gì đó quá độ. Và cái thứ ba là cái đường phóng túng này. Đấy, nó lại đi thẳng ra đây, nó kết hợp ở đây là chung với cái đường đi xa. Thì khi mà chị đi xa thì mình có nói với chị rồi đấy, thì bắt buộc là phải hết sức cẩn thận nha. Nó không có tốt, cái đường này nó rất là xấu nha. Rất là dễ xảy ra những cái tai nạn bất ngờ đó. Cuối đường sinh đạo ha, nó còn có những cái đường gọi là đường khổ lụy đây. Đường khổ lụy này thì nó cũng báo cho mình biết rằng cái bệnh tật về tuổi già ấy nha. Đó. Đó, tuy rằng chị này có cái số trường thọ nhưng mà
về tuổi già thì vẫn sẽ có những cái bệnh tật này đi kèm này ha. Đó. Nên cái này chị không được ỷ y nha, phải cố gắng thăm khám sức khỏe định kỳ nha. Về cái con đường sự nghiệp và tài lộc của chị ấy, thì chị có cái đường sinh đạo có cái độ cong lớn, gặp và ôm trọn cái cung cấn, tức là cái gò kim tinh ấy, thì cũng thể hiện chị có cái giao thiệp rộng, coi trọng nghĩa khí bạn bè. Đường chí đạo khá là dài. Đây, đường chí đạo rất là dài luôn. Đó. Thì cho thấy chị rất là thông minh, suy nghĩ kỹ càng khi làm việc, nhưng đôi khi thành ra lại thiếu chủ kiến, dễ bị người khác lay động. Đó, những cái người mà người ta có đường chí đạo dài như vậy này, người ta rất là thông minh nha, nhưng mà người ta lại suy nghĩ là nó hơi lâu. Đó, và khi mà người ta mà đưa ra cái quyết định ấy, thường là lỡ nhịp nha, tự đánh mất cơ hội cho chính mình á. Chị có đường vận mệnh xuất phát từ gò thái âm đi lên xuyên suốt đến 55 tuổi. Đây, để mình xóa đi các bạn nhìn thấy rõ hơn. Để coi cái hình nào mà rõ nhất thì mình đưa cho các bạn xem ha. Đây, cái hình này thì nó không có rõ, cái hình này là nó rõ nhất rồi đây. Đấy, chị ấy có cái đường vận mệnh này chạy xuyên suốt từ dưới này lên, và đây là cái đường công việc chính của chị ấy nha. Đấy, đây mình cũng thấy có một số những cái đường đây công việc phụ, nhưng mà nó vẫn còn mờ. Công việc phụ ở đây là những cái nguồn mà thu nhập phụ ấy nha. Đấy. Nhưng mà nó khá là mờ nha. Đó. Đấy, nó khá là mờ. Thì thể hiện chị có công việc chính bắt đầu từ những cái năm 23, 25 tuổi và làm xuyên suốt thời gian cho đến khi nghỉ hưu mà không bị gián đoạn. Thì vào các năm 23, 25, 26, 27, 30, 32, 35, 39, 41, 49 sẽ có những cái trở ngại và những cái sự thay đổi trong công việc ha. Thì giống như các bạn đã coi nhiều clip của mình mới biết rồi đó ha. Cái này thì mình đã soi rất là kỹ cho chị ấy, nên mình sẽ chỉ vẽ ra một số đường ở trên đây thôi ha. Cứ một đường cắt qua này ha, là một cái sự trở ngại ở trong cái con đường của chị ấy, và mình đã soi rất là kỹ cho chị rồi ha. Tay này thì mình đã xem cho chị ấy rồi, đã gửi cho chị ấy rồi. Đó, các bạn cứ mở lòng bàn tay của mình ra ha. Cái đường nào là mà một cái đường nó đậm nét chạy thẳng một mạch này lên cái gò thổ tinh này là cái đường công việc chính nha. Còn những cái đường mà song hành bên cạnh là những cái nguồn thu nhập phụ thôi nha, chứ cũng không thể gọi là công việc được ha. Đó. Và cứ một lần mà nó cắt ngang qua ha, đó là một lần là cái sự cản trở ha. Bữa nào mình cũng sẽ chỉ cho các bạn là cách chia cái mốc tuổi thời gian ở trên cái bàn tay để các bạn có thể tự xem được ha, là ở vào những cái giai đoạn nào mà mình sẽ gặp những cái sự cản trở hay những cái sự thay đổi trong công việc nha. Đó. Thì mốc chia thời gian này thì mỗi người nó sẽ có một cái cách chia nó khác nhau, tùy theo vào kinh nghiệm của mỗi người xem mà đúc kết lại được thành cái nào là chính xác nhất nha. Thì trong những cái năm mà em liệt kê đó thì sẽ có những cái sự trở ngại và những cái sự thay đổi về công việc, chức vụ hoặc là địa lý nha. Và sẽ kết thúc cái công việc này ở cái giai đoạn là 49-50 tuổi. Cái giai đoạn mà 46 tuổi thì chị sẽ có thêm một công việc phụ làm đến 56 tuổi. Đó, ở đây chị ấy này có thêm cái công việc phụ này, chị ấy làm cho đến về
về hậu vận là về cuối đời luôn á, chứ chị ấy không có nghỉ ngơi ha. Con người rất là năng động, không có nghỉ ngơi. Đó. Đó. Thì từ 55 tuổi thì chị có thêm một công việc khác đến 56 tuổi. Ngoài 50 tuổi còn có thêm một số công việc nữa. Nhưng có một công việc 54 tuổi thì sẽ trở thành công việc chính làm cho đến cuối đời nha. Đây này, công việc em như mình nói này ha. Trở thành công việc chính của chị luôn sau này và chị sẽ làm đến cuối đời luôn. Thì trong cái giai đoạn bắt đầu cái sự nghiệp á, đây ha, như mình có đây này nói này, đó thì chị ấy có làm thêm một số cái công việc phụ song song nữa và làm đến khoảng chừng 25 26 thì ngưng lại. Nhưng từ năm 26 27 thì chị có thêm cái nguồn thu nhập phụ, thì tuy nhiên do nó khá mờ nên những cái đường mà bệnh này mà nó khá mờ thì chứng tỏ rằng cái công việc phụ này thì cái thu nhập của nó cũng chỉ là bình bình thôi nha. Và kết thúc ở tầm 40 tuổi. Từ 36 41 tuổi thì chị sẽ có cái áp lực kéo theo sự đi xuống ở trong công việc. Đây nha, để cái hình này thì nó sẽ đây này, đấy. Đây trong cái giai đoạn này ha. Những cái chữ A ngược mà nó nằm ở trên cái đường chí đạo á ha, là thể hiện trong cái giai đoạn đó là mình bị áp lực tinh thần và công việc nó đi xuống nha. Trong công việc đây. Đó. Và cái giai đoạn này là tầm khoảng chừng chị này là 36 41 tuổi ha, chị sẽ gặp một cái áp lực. Trong đời chị thì cũng sẽ có những cái bước phát triển, nỗ lực và thành công vào các năm 20, 23, 31, 38 và 49. Đây, vào các năm này 23. Tay của chị ấy chụp khá là mờ nên mọi người cố gắng nha. Đó, mình thì mình đã soi cho chị rồi. Đó, khá là mờ. Đó, đây này, chị ấy cũng có cái thành công mà định ở trong công việc của chị ấy á. Đó ha. Đó. Tuy nhiên thì vào những các năm mà 35, 42, 43, 48, 51, 59, 60 thì sẽ có những cái sự hao hụt về tiền bạc nha. Đây, cái mốc những cái mốc giống như vậy này. Đấy. Đấy nha, những cái mốc giống như vậy á là chủ là về sẽ có những cái sự hao hụt về tiền bạc này. Đấy, ở đây một mốc này, hai mốc này, ba mốc này, bốn mốc này nha. Đấy, chưa kể ở đây nữa này. Đấy. Đấy là những cái sự hao hụt về tiền bạc ha. Đó. Nên chị hãy hạn chế đầu tư hoặc là cho vay vào các năm này. Tầm 25, 26 thì ở đây mình thấy chị đã có nhà, nhưng mà cẩn thận kiểu dính dáng đến giấy tờ nha. Đây. Cẩn thận. Hình này thì nó hơi mờ nha. Đó. Ngoài 49, 50 thì chị có thêm một cái nhà nhỏ nữa. Ở đây ha. Đây này. Mình xóa hết đi, mình vẽ lại cái nhà cho các bạn dễ thấy nha. Đây. Một này ha. Hai này ha. Đó. Và cái nhà này thì nó lại có cái ở trên đây giống như cái kiểu mà bị đó. Gò Mộc Tinh có vân chữ Điền thì như lúc mình có nói đấy, thì dễ được thừa hưởng tài sản về đất đai. Với lại trong tay mình cũng thấy chị này xuất hiện khoảng chừng 3 lô đất nha. Đó. Nhưng mà do nó khóa mờ thì ở đây thì mình chỉ vẽ sơ sơ thôi nha. Đó. Để có cái hình khác mà nó rõ hơn không ha.
Đây này, hình này thì nó rõ hơn này. Dấu hiệu về đất cát ha. Những cái dấu hiệu này nó rất là chuẩn nha. Tại vì mình cũng coi rất là nhiều người và người ta cũng xác nhận như vậy. Hôm nay mình sẽ giới thiệu thêm cho các bạn về những cái vùng mà nó giới thiệu về những cái đất cát nữa nha. Đó. Vì nó khá mờ nên mình chỉ áng chừng được từng đó. Nhưng mà các gò của chị này đều khá cao nên chị chủ sẽ có lộc về đất cát nha. Tuy nhiên thì chú ý dưới gò kim tinh ở phần dưới cùng lại có cái dấu X là sẽ là thể hiện cái sự chi tiêu hết tài sản vào cuối đời. Đây này. Không tích tụ được. Đây ha. Đó. Có thể là do bệnh tật nha. Tại vì về cuối đời thì chị có khá rất là nhiều cái đường khổ lụy này. Đấy. Đó, nên em khuyên chị là cứ cố gắng mình đi kiểm tra sức khỏe định kỳ nha. Nếu phát hiện bệnh gì sớm thì mình cũng có thể chữa sớm thì nó cũng sẽ nhẹ nhàng hơn cho mình nha. Về hôn nhân tình duyên thì chị có cái đường tâm đạo rẽ nhánh ở đuôi phượng. Và ngay từ cái thời điểm bắt đầu thì thể hiện chị là con người có tâm tính tốt, có lòng khoan dung và nhân từ. Này ha. Mở to lên này. Thường mình soi rất kỹ nhưng mà cái hình nào mà nó mờ quá thì cũng sẽ là sót nha. Nên bạn nào mà muốn soi kỹ thì chịu khó, nếu mà có gửi hình cho mình thì cố gắng lấy nét chụp nó rõ ra thì mình sẽ soi kỹ được hết cái đường nét trên bàn tay các bạn thì cái độ chính xác của nó sẽ cao hơn nha. Đó. Do tay chị này khá là mờ nên mình chỉ cố gắng mình chụp, mình chỉ soi được các đường nét mà mình đã thấy thôi. Đó. Giai đoạn từ 28 đến 35 tuổi, thậm chí là 38 tuổi, 42 đến 45 thì chị có những cái nỗi buồn trong chuyện tình cảm ha, trong tâm tư tình cảm trong lòng mình Đây này. Đấy, chị ấy có những cái đó. Nó cắt qua đó. Này. Nó cắt qua cái đường tâm đạo của chị luôn ha. Đó. Và ở đây chị cũng có hai cái đường hôn nhân. Đây. Đây. Cái đường hôn nhân của chị ấy nó không có được đẹp nha. Đây này. Đây nó một đường này. Một đường thì ngay đoạn đầu của nó là hình giống như cái đảo này. Xong nó đi dài đây nữa. Xong rồi nó cắt xẻ ra hai bên. Một đường thì nó dài như vậy đây. Đó. Thì một cái đường hôn nhân sẽ vào cái giai đoạn dưới 26 tuổi và một đường trên 30 tuổi. Đường hôn nhân dưới 26 tuổi thì đoạn đầu có hình đảo thì thể hiện giai đoạn đầu hai người không có cái sự hòa hợp, quan hệ vợ chồng bất hòa và đều có những cái bất mãn dành cho nhau. Tuy nhiên ở đây hai anh chị vẫn cố gắng dung hòa. Nhưng mà tuy nhiên cái cuối đường hôn nhân nó lại kết thúc bằng cái sự rẽ nhánh thì thể hiện nếu như cả hai không bình tĩnh thì rất dễ có cái sự chia ly nha. Đó. Còn ở đây cái đường hôn nhân thứ hai nó lại khá là đẹp. Nên nếu chị đã kết hôn ở trong cái giai đoạn thứ nhất thì em chỉ khuyên là mình cố gắng dung hòa và nhịn. Vì cái người bạn đời của chị có cái tôi rất là khá cao và nó có cái tính gia trưởng nữa. Nhưng mà mình nhịn ở đây, nhưng mà đến một cái thời điểm thích hợp đó nha, thì mình nên nói ra những cái điều bất mãn về đối phương trong lòng để giải tỏa những cái áp bức của mình. Vì nhiều khi mình nhịn nhiều quá lâu ngày thì nó sẽ thành bệnh nhá, tự tạo áp lực cho mình đó. Và ở đây trên cái gò mộc tinh của chị đây này, đây chị ấy cũng có những cái suy nghĩ tiêu cực về trong cái vấn đề hôn nhân. Đây. Đó. Đây này.
Đó, cái suy nghĩ tiêu cực đó ha. Đó, ví dụ như là mỗi lần cãi nhau thì ví dụ như là muốn ly hôn hoặc là sợ ly hôn, nên hãy cố gắng loại bỏ những cái suy nghĩ tiêu cực này nha, vì càng nghĩ nhiều thì nó có cái xu hướng sẽ thành sự thật. Nhịn tại thời điểm ở tranh cãi á, như mình có nói rất là nhiều những cái video trước á, thì không phải là mình thua cuộc đâu, mà mình đang cố gắng giữ gìn cái hôn nhân của bản thân mình nó trọn vẹn thôi ha. Đó, như thì em cũng nói đây. Đó, chị rất là lép vế so với cái người bạn đời của chị nha. Ở đây chị chú ý dùm em thêm về cái này nữa nha. Đây này. Đây này. Chị có cái hình tam giác đây. Đây, nó có xu hướng nó tạo thành cái hình tam giác này ha. Tam giác lồng tam giác này. Đấy. Thì chú ý giúp em các vấn đề liên quan đến pháp luật, pháp lý nha. Đó. Đó. Thì nhận xét chung về cái tướng tay của chị á, thì công việc của chị nó tương đối là ổn định, ngoại giao xã hội tốt. Thì trong tương lai tùy tâm sinh tướng nữa, chỉ tay nó sẽ còn thay là đổi. Nên mình cứ cố gắng tu tâm, đang kêu cầu gia tiên thì chắc chắn vận mệnh mình sẽ còn thay đổi theo chiều hướng tốt hơn. Và khả năng là chị sẽ phải lo hương khói cho ông bà tổ tiên nha, tại vì chị có cái đây này, cái vòng tay của nhẫn gia tộc này, đây. Người các bạn cứ mở tay ra ha, người nào mà có những cái vòng nhẫn như vậy nè ha, nó tạo thành những cái hình mắc xích như vậy ha, thì nó nói lên được rằng một là mình là con trưởng, hai tuy rằng mình là con thứ thì mình vẫn phải lo hương khói cho ông bà tổ tiên nha. Đó, hoặc là lấy chồng về phải lo hương khói cho ông bà tổ tiên này. Đó. Nhưng mà cái vòng nhẫn gia tộc này nó sẽ còn là một cái dấu hiệu của một cái bệnh nữa. Thì trong clip sau thì mình sẽ chia sẻ đến các bạn nhé. Đó. Thì clip đến đây là kết thúc. Xin hẹn gặp lại các bạn ở trong những cái video tiếp theo. Chào tạm biệt các bạn.